Đằng sau cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tình cảm sâu đậm giữa mẹ chồng và nàng dâu, chiếc cốc sức khỏe ẩn chứa 4 năm ấm áp. Dĩnh bướng bỉnh như lừa, nhưng đối xử với mọi người lại rất chân thành. Mẹ Phong vuốt ve cốc sức khỏe Triệu Lệ Dĩnh đưa, chữ Y An Lạc ở dưới đáy cốc vẫn còn rõ ràng, giống như áo len cashmere mà mẹ chồng nàng dâu tranh nhau giữa đêm, cháo kê nấu trong bếp, vòng ngọc ấm áp trên cổ tay. Đứa trẻ này thật thà, lúc nào cũng nói ra suy nghĩ của mình, không bao giờ nói lời vô ích. Khi mẹ Phùng Thiệu Phong nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, bà cầm nửa cốc trà kỹ tử lạnh trong tay, đốt ngón tay vô thức xoa lên những đường nét tinh xảo trên thành cốc. Đó là cốc nước tăng lực Triệu Lệ Dĩnh tặng bà 3 năm trước, 4 chữ Y hòa bình và hạnh phúc ở nhỏ xíu được khắc dưới đáy cốc, giờ đã trở thành cái bằng chứng mà bà lão nhất định phải lấy ra khi khen ngợi con dâu trước mặt người khác. Mọi người trong vòng tròn đều biết lão phu nhân nhà họ Phùng rất bảo vệ con gái, nhưng hiếm khi nào lại bảo vệ như vậy. Có lần Phùng Thiệu Phong nói đùa trên bàn ăn rằng Triệu Lệ Dĩnh nghiện mua sắm trực tuyến. Lão phu nhân đặt đũa xuống, tức giận nói, con thì biết gì. Cô ả họ Dĩnh luôn chọn nửa đêm để săn hàng giảm giá. Chiếc áo len cashmere cô ấy mua cho con tháng trước rẻ hơn giá ở quầy 800. Cô ta lấy điện thoại di động ra để cho xem sổ ghi chép giỏ hàng, trông như giáo viên tiểu học đang bảo vệ con gái mình. Cô Trương hàng xóm vẫn nhớ có lần thấy Triệu Lệ Dĩnh ngồi xổm trong sân nhà họ Phùng hái quả kỷ tử. Những ngón tay trắng muốt của cô ta lục lọi trong đống quả kỷ tử đỏ tươi, nhặt những quả mọng nước rồi cho vào lọ thủy tinh. Cô ả này cẩn thận thật. Cô ta biết lão phu nhân bị huyết áp cao nên cố tình sàng lọc những quả có cuống. Cô Trương chép môi, ra hiệu, không giống như những người trẻ tuổi bây giờ, chỉ biết chọn quà đắt tiền. Nhưng màn kịch dịu dàng giữa mẹ chồng và nàng dâu đã nổ ra vào mùa xuân năm 2025. Triệu Lệ Dĩnh gia nhập đoàn làm phim ngay khi cô ra khỏi phòng sau khi sinh con. Có lần cô xa nhà 6 tháng. Mẹ Phùng đi lại trong phòng khách với đứa cháu trai đang khóc trên tay. TV đang phát sóng buổi họp báo về bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh. Bà lão nhìn chằm chằm vào cô con dâu, xương quai xanh gầy đến mức có thể nhìn thấy cô, và chiếc bình trong tay cô loảng xoảng trên bàn trà. Nhà mình có cần tiền lương của con bé không? Câu này sau đó đến tai Triệu Lệ Dĩnh. Cô vội vã trở về từ hoành điếm trong đêm, mẹ chồng và con dâu nấu cháo kê trong bếp suốt đêm. Nồi hầm trên bếp đang sôi sùng sục. Triệu Lệ Dĩnh trải kịch bản trên bàn nấu ăn và cho mẹ chồng xem những bản sửa đổi được đánh dấu đỏ bằng bút huỳnh quang từng trang một. Mẹ ơi, nhìn cảnh khóc này xem. Con nghĩ con phải thể hiện nỗi đau của một người mẹ không thể buông tay đứa con của mình. Bà lão dừng lại khi khuấy cháo, hơi nước làm mờ kính đọc sách của bà. Vào ngày tin tức ly hôn nổ ra, mẹ của Phùng đang tưới cây mọng nước mà Triệu Lệ Dĩnh tặng bà trên ban công. Một thông báo để hiện lên trên điện thoại của bà, những giọt nước lăn xuống lá cây Alocasia odora, để lại những chấm đen trên sàn xi măng. Sau đó, trong chương trình Nhà có trẻ con dễ thương, người dẫn chương trình đã cẩn thận nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, và bà lão đột nhiên cầm tạp dề lau mắt. Lần đầu tiên cô gái đó đến nhà tôi, cô ấy mặc tạp dề để giúp tôi bóc tỏi trong bếp. Bây giờ tôi cảm thấy chua chát khi nhìn thấy tép tỏi. Máy quay lướt qua đôi vòng tay ngọc bích trên cổ tay của bà. Đó là quà sinh nhật mà Triệu Lệ Dĩnh đã mua bằng tiền lương diễn viên chính đầu tiên của mình. Họ thể hiện tình yêu của mình theo nhiều cách khác nhau, điều này thực sự đáng ghen tị. Không ngờ, chỉ trong chớp mắt, nó đã trở thành một kỷ niệm đẹp. Bạn có tin được không? Thái độ của mẹ Phùng đối với Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất phức tạp. Khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh trong chương trình, nước mắt cô gần như rơi. Cô ấy nói rằng Dinh sẽ mãi mãi là con của chúng ta. Những lời này thực sự đúng và khiến tôi bị sốc. Tuy nhiên, mẹ Phong cũng có những rắc rối riêng của mình. Cô hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, nhưng cô không ngờ rằng người phụ nữ mạnh mẽ này sẽ quay trở lại làm việc sau 28 ngày. Một số người cho rằng đây là cách ăn uống xấu xí. Tôi cũng nghĩ vậy. Khái niệm truyền thống này thực sự buồn cười. Tôi đã bị choáng váng. Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp và giao phó mọi việc nhà cho Phùng Thiệu Phong. Bạn có thể tưởng tượng được sự tương phản này không? Mẹ Phùng đau khổ nhưng bất lực. Giống như một cuộc kéo co giữa truyền thống và hiện đại, thực sự rất bùng nổ. Thậm chí còn có những điều vô lý hơn nữa. Sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, mẹ Phùng lên tiếng, bà nói rằng mặc dù hiện tại mỗi người đều có cuộc sống mới, nhưng bà vẫn rất yêu cô.
Trên tủ tivi trong phòng khách nhà họ Phùng vẫn còn một tấm ảnh gia đình. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc áo len màu xanh nhạt, khom lưng thắt khăn lụa cho mẹ chồng. Khi bà lão trò chuyện với các chị gái, bà luôn nói, cô Dĩnh bướng bỉnh như lừa, nhưng đối xử với mọi người rất chân thành. Nghe thì có vẻ như đang than phiền, nhưng bất kỳ ai cũng có thể thấy được nụ cười ẩn chứa trong nếp nhăn ở khóe mắt của bà khi bà nói câu này. Giống như chiếc cốc sức khỏe mà bà luôn lau đi lau lại nhiều lần, vành cốc đã mòn từ lâu, nhưng mỗi lần rót nước, 4 chữ nhỏ dưới đáy cốc vẫn rõ nét như trước. Trong giới giải trí kỳ lạ, Triệu Lệ Dĩnh giống như một bông hoa nở rộ một cách bướng bỉnh, tỏa sáng rực rỡ giữa những cơn bão tranh cãi. Nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, nhiều người sẽ nghĩ đến xuất thân thôn quê của cô. Trong vòng tròn đầy rẫy những hoàn cảnh và cuộc thi tài nguyên khác nhau này, điều này dường như đã trở thành một điểm nghi ngờ đối với cô. Tuy nhiên, chính xuất thân này đã hình thành nên tính cách kiên cường của cô. Từ một vai diễn rồng nhỏ vô danh, từng bước một đến vị trí nữ diễn viên hàng đầu ngày nay, cuộc đấu tranh của cô là huyền thoại. Giống như trong những tác phẩm đầu tay của cô, ngay cả khi chỉ có một vài câu thoại và một vài cảnh quay, cô sẽ dốc hết sức và thể hiện mọi vai diễn nhỏ một cách chân thành. Trong Ê Khóa Thanh Thu, cô vào vai cô hầu gái nhỏ không mấy nổi bật, nhưng sự nghiêm túc đã đặt nền tảng cho sự thăng tiến trong tương lai của cô. Ngoài bối cảnh của cô, màn trình diễn của cô trong các chương trình tạp kỹ cũng gây ra nhiều tranh cãi. Có người cho rằng cô không đủ tinh tế và khéo léo, nói thẳng nói thật. Nhưng đây chính là con người thật của cô. Trong một chương trình tạp kỹ, khi đối mặt với những quy tắc trò chơi phức tạp, cô không chọn thuận theo dòng chảy mà kiên trì phán đoán của riêng mình, mặc dù điều đó gây ra một số tranh cãi. Kiểu tính cách chân thành và khiêm tốn này đặc biệt đáng trân trọng trong ngành giải trí. Giống như một viên ngọc thô, toát lên vẻ quyến rũ tự nhiên. Chuyện tình cảm của cô đã trở thành tâm điểm chú ý của công chúng. Từ khi gặp gỡ và yêu Phùng Thiệu Phong đến khi kết hôn và sinh con, rồi đến khi ly hôn, mỗi giai đoạn đều gây ra vô số đồn đoán và tranh cãi. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh không hề bị lay chuyển bởi những tiếng nói bên ngoài này. Cô dũng cảm đối mặt với những lựa chọn tình cảm của mình. Khi tình yêu đến, cô dành hết tâm huyết cho nó, khi tình cảm thay đổi, cô quyết đoán lựa chọn bắt đầu lại. Cô dùng hành động của mình để nói với mọi người rằng trên con đường cuộc sống, tình yêu không phải là tất cả, điều quan trọng hơn là phải kiên trì với trái tim mình. Trên đường đi, Triệu Lệ Dĩnh đã phải chịu vô số nghi ngờ và tranh cãi, nhưng cô chưa bao giờ ngừng tiến về phía trước. Cô đã trả lời những nghi ngờ đó bằng một tác phẩm tuyệt vời sau một tác phẩm khác. Trong Ê Hoa Du Ký, cô đã thể hiện sự ngây thơ, tốt bụng và kiên cường của Hoa Thiên Cốt một cách sống động, khiến khán giả lo lắng về số phận của nhân vật này. Trong Ê Công Chúa Điệp Viên, cô vào vai Sở Kiều dũng cảm và kiên quyết, người đã dũng cảm tiến về phía trước trong thời kỳ khó khăn vì đức tin và sự tự do của mình. Trong Ê Minh Lan truyện, cô đã thể hiện sự thông minh và trí tuệ của Thịnh Minh Lan một cách sâu sắc. Ngay khi bạn nhìn thấy Tìm Kiếm Thịnh Hành, có lẽ bạn cũng có cùng câu hỏi trong đầu như tôi, liệu cô gái này có tái hôn không? Khu buôn chuyện náo nhiệt như chợ rau, ai cũng muốn tham gia vào cuộc vui, như thể trái đất sẽ ngừng quay trong giây lát nếu cô không vào cuộc dân chính thêm một lần nữa. Tuy nhiên, phiếu trả lời tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh vẫn để trống, khiến mọi người phải đoán già đoán non. Bạn có nghĩ là cô ấy sợ không? Hay bạn đã nhìn thấu thói quen này từ lâu rồi? Triệu Lệ Dĩnh sống theo nhịp độ riêng của mình và trở thành người không theo khuôn mẫu nhất trong ngành giải trí. Chỉ có Chúa mới biết có bao nhiêu phụ nữ trong ngành giải trí dường như tự động bước vào phòng quan sát tái tuyển dụng sau khi họ ly hôn. Trong những năm gần đây, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã dành một kỳ nghỉ dài cho bản thân. Chăm sóc trẻ em, quay phim và tập thể dục, cuộc sống của tôi không chỉ gói gọn trong một bảng tính Excel. Bạn có thực sự tưởng tượng cảnh cô ấy khóc thầm trong khi cầm điện thoại vào đêm khuya không? Thôi nào, ngoài đời thực, cô ấy chỉ sắp đứng trong phòng tập, cầm tạ và hét lên tôi là một vận động viên sức mạnh. Thành thật mà nói, việc dẫn một đứa trẻ đi quay phim trong khi trên tay cầm một chồng kịch bản, mật độ cuộc sống như thế này là điều mà người bình thường nếu thử làm sẽ gọi cảnh sát. Chúng ta hãy nói về thông báo chính thức của thế kỷ. Vào thời điểm đó, nó đã lan truyền khắp Internet, mọi người gửi lời chúc phúc và dội gáo nước lạnh vào nó. Chỉ trong vài năm, cốt truyện đã có bước ngoặt lớn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chia tay trong hòa bình, thậm chí không để lại một lời bàn tán nào cho cư dân mạng. Một số người nói rằng họ đều bận rộn với sự nghiệp của mình và tốc độ phát triển của họ không đồng bộ. Nhưng nếu nhìn lại, Triệu Lệ Dĩnh không hề rơi vào tuyệt vọng khi ly hôn,
cô cũng không hề đóng bất kỳ bộ phim hàn gắn ghi nào. Cô ấy vội vã quay lại đoàn làm phim và quay phim suốt đêm, với ánh mắt thậm chí còn quyết tâm hơn cả nhân vật nữ chính trong kịch bản. Trong khi thế giới bên ngoài vẫn còn lo lắng cho cô vẫn sống thực tế như một bộ phim truyền hình với nụ cười trên môi. Tại sao cô ấy không vội vã tái hôn? Có rất nhiều phân tích của chuyên gia trên Internet, phụ nữ độc lập có nhu cầu kết hôn thấp hơn và phụ nữ hiện đại ngày càng trở nên tỉnh táo hơn. Tôi hiểu nguyên lý này, nhưng tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại có nhiều quy tắc và luật lệ như vậy? Cô ấy dường như kết hợp kịch bản với cuộc sống, pha trộn mọi thói quen với phong cách thực tế của mình. Bạn thấy cô ấy tự chế giễu bản thân trong các chương trình tạp kỹ và đùa giỡn với nam chính trên trường quay. Cô ấy không cảm thấy bất kỳ gánh nặng nào của việc ly hôn trong cuộc sống của mình. Tuy nhiên, cư dân mạng lại theo dõi rất kỹ, mong muốn cô ấy sẽ cùng ai đó đi mua sắm ở siêu thị ngay giây tiếp theo. Nếu bạn đã chứng kiến cô ấy quay phim tại chỗ, bạn sẽ thấy trạng thái của cô ấy hoàn toàn khác biệt so với những ngôi sao nữ háo hức thu hút sự chú ý sau khi quay phim. Trên phim trường, Triệu Lệ Dĩnh thường cố gắng tự mình tìm hiểu vai diễn. Cô ấy thậm chí còn trang điểm chậm hơn những người khác và chú ý đến các chi tiết nhiều hơn cả đội đạo cụ. Trong khi những người khác bận rộn giành giật sự chú ý, cô lại bận rộn viết kịch bản. Tái hôn. Đừng lo lắng, hãy sống với nhân vật như chính bạn trước đã. Nói về điều đó, trong giới thể thao cũng có tình trạng tương tự. Vương Sản, tiền đạo chủ lực của đội tuyển quốc gia, thường được hỏi nhất trong thời kỳ đỉnh cao của mình, là khi nào bạn sẽ kết hôn? Khi Lina giành giải Grand Slam, mọi người bàn tán nhiều về gia đình cô hơn là kỹ năng của cô. Thành tựu và cuộc sống riêng tư của phụ nữ luôn gắn liền với nhau, như thể họ không xứng đáng có được những khoảnh khắc vinh quang nếu không kết hôn. Nếu Triệu Lệ Dĩnh mà gặp phải tình huống này, cô sẽ lựa chọn không tham gia. Bạn hỏi cô ấy về việc tái hôn và cô ấy đưa cho bạn một lịch trình làm việc. Bạn muốn cô ấy suy ngẫm về cuộc sống, nhưng cô ấy lại khăng khăng thảo luận về cấu trúc của kịch bản. Trên mạng cũng có một nhóm người ám ảnh với thân phận mẹ đơn thân của Triệu Lệ Dĩnh, giống như việc chăm sóc con cái tự thân đã là gánh nặng, nhưng cô lại biến đứa trẻ thành một người bạn nhỏ. Một lần tình cờ gặp nhau ở sân bay, hai mẹ con nắm tay nhau, và một trợ lý đang đẩy chiếc vali bên cạnh họ. Khi có người chụp ảnh, cô ấy mỉm cười và gật đầu mà không hề né tránh. Sự thoải mái và thẳng thắn trong cuộc sống hoàn toàn khác biệt với cuộc phản công của lọ lem trong phim. Ở thế giới thực, Triệu Lệ Dĩnh không còn cần hoàng tử hay hôn nhân để đánh giá cuộc sống của mình nữa. Sự tỉnh táo của Triệu Lệ Dĩnh không hề khoa trương. Nếu bạn nói rằng bản tính cô ấy hơi bướng bỉnh thì tôi tin là vậy. Cô ấy nhìn nhận vấn đề của trái tim rõ ràng hơn nhiều người. Trong ngành giải trí có bao nhiêu cặp nam nữ chính chia tay rồi lại quay lại, chia tay rồi lại chia tay, đến mức diễn xuất cũng phiền phức. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ vòng luẩn quẩn đó và sống cuộc sống của mình một cách rõ ràng. Không phải là tôi không tin vào tình yêu, mà là tôi tin vào bản thân mình hơn. Không phải ai cũng có thể học được chút hoang dã đó từ cô ấy. Hơn nữa, trong ngành giải trí hiện nay, ai còn coi việc tái hôn lại khoảnh khắc đáng nhớ. Cuộc cạnh tranh giữa các nữ diễn viên nổi tiếng không còn là cuộc cạnh tranh xem ai có thể kết hôn tốt, mà là cuộc cạnh tranh xem ai có thể sống một cuộc sống tuyệt vời. Địa vị của Triệu Lệ Dĩnh trong đoàn phim được khẳng định qua từng tác phẩm. Bạn nói cô ấy tỉnh táo, từ này đã bị lạm dụng rồi. Cô ấy không hề tỉnh táo, cô ấy không có bất kỳ ý tưởng nào cả, cô ấy chỉ tin vào cách của riêng mình. Trong khi những người khác vẫn đang cố gắng chứng tỏ bản thân bằng cách tái hôn, cô đã biến mỗi ngày trong cuộc sống của mình thành một kịch bản mới. Nếu nhìn lại dữ liệu, rating của bộ phim truyền hình có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng cao trong những năm gần đây và cô luôn được yêu thích trên mạng xã hội. Ngay cả với trẻ em, tài nguyên vẫn vững chắc như sắt. Với cả sự nổi tiếng và sức mạnh, ai dám nói rằng thí sinh tự nhận này còn thiếu sót điều gì? Có rất nhiều người trong ngành giải trí sợ bị lãng quên nhất, nhưng cô lại trở thành bản đồ sống trong mắt mọi người. Trên thực tế, sự lựa chọn của Triệu Lệ Dĩnh có phần liên quan đến sự thay đổi của thời đại. Các nhãn hiệu dành cho phụ nữ ngày càng đa dạng hơn và hôn nhân không còn là con đường duy nhất nữa. Hãy nhìn cô ấy, Lý Vũ Xuân, Chu Đông Vũ và những người khác, họ đều đã tự mình đi được con đường của mình. Tái hôn. Đó là chuyện của người khác. Chỉ có bạn mới biết cách đi trên con đường của riêng mình. Về việc hạnh phúc trông như thế nào, mỗi người đều có câu trả lời riêng trong lòng mình. Triệu Lệ Dĩnh giống như một vì sao sáng,
tỏa sáng trong bầu trời đêm đầy tranh cãi. Câu chuyện của cô truyền cảm hứng cho tất cả những ai theo đuổi ước mơ, nói với chúng ta rằng đừng sợ tranh cãi, chỉ cần chúng ta kiên trì với hoài bão ban đầu và nỗ lực, chúng ta chắc chắn sẽ tỏa sáng trên sân khấu cuộc sống.